Tóm tắt tập trước, sau khi đánh bại xà thần giả mạo, iLoda phát hiện ra rằng Gangplank đứng sau tất cả mọi chuyện và nhớ lại quá khứ rằng mình đã cứu Gangplank sau khi bị Miss Fortune đánh bại. Cô nhận ra rằng mình phải trở lại báo tin cho Miss Fortune rằng Gangplank vẫn còn sống và hợp tác với Miss Fortune để ngăn chặn màn sương hủy diệt tất cả. Aloy, are you collecting strange men? I see you caught a new one. We come from đẹp trai như thế mà chê à? We visited the temple, communed with the spirits of my ancestors, and they warned of another harrowing to come. What? This can't be happening. Not again. We lost so many. Sarah, Are you absolutely sure? This isn't just some one-off attack? there is more. Gangplank is alive, and somehow he is behind this. That's impossible. You know it is. I killed him and sank his ship. I'm a busy woman. I don't have time to listen to ghost stories. Sarah, you burned his ship and took his city, but he clung to life. I don't believe it. I can't. You can and you must, Sarah. He stole the relics from the abandoned Buru temple in Grey Harbor. How did this happen? How did he escape? It does not matter how he Nó không survived. quan trọng. We must find out what he is planning. That's not a mystery. If he is alive, he's planning to overthrow me. Whatever his intentions toward you, the danger to Bilgewater is far greater. The goddess sure likes giving you those. A harrowing is coming, and Gangplank is the cause of it. He has fled to the Shadow Isles, and we must follow. I can't believe this. I spent years planning my revenge. I cleaned up this city and cleared out all the filth he left behind. After all that, now I must hunt down my mother's murderer and kill him again? Sarah, Out! Nó mà biết sự thật thì chắc là nó bắn con iLoda luôn quá. Ê, không dám nói. That could have gone better. I'm surprised it didn't go worse. her That's a full, hatred right? of Gangplank is overwhelming. I cannot heal the wounds he left on her heart, but I'd hoped the scars would not be so fresh. The past isn't so easily discarded. That woman will cut down anyone who gets in her way. Sarah will play some part in driving back the mist. I have seen this. Stop. Rồi, tổ đội có thêm người thứ tư. If what you say is true, if another harrowing is coming and Gangplank is behind it, I believe that together we can stop it. The goddess has set us on this path. all right. But whatever happens, Gangplank is mine. And this time, he's gonna stay dead. Now that we are together, it is time. We will face the black mist at its source, the Shadow Isles. About time. But won't we need a ship? You really aren't from around here. We can take one of mine. But we're going to need a crew. A very good idea. Brom has recently drowned. I've got plenty of men, but we'll need a good navigator. And without a gunner to man the cannons, we won't even make it out of the harbor. Sounds like you've got people in mind. They'll be holed up in the Watchtower district, as usual. Shouldn't be too hard to find them. I just hope they're not too far into their drinks. The drink or two sweetens the journey. I plan on drinking the whole way. We'll share a toast. To Gangplank. May he die as he lived. Chọn tổ đội. Các tướng mở khóa sẽ xuất hiện trong khu vực này. Bạn có thể thêm hoặc loại tướng bằng cách tương tác với ảnh đại diện của họ. Nếu tổ đội của bạn đã đủ người, phải loại một tướng đang hoạt động rồi thay tướng khác. Tất cả tướng dù đang hoạt động hay không đều được nhận được kinh nghiệm khi hoàn thành nhiệm vụ vào giao tranh. Mỗi tướng có một bộ kỹ năng riêng biệt và hữu dụng. Hãy sáng tạo và tìm ra những lối chơi kết hợp thú vị giữa các tướng. Rồi. Chúng
tôi cần tới cận tháp canh để tìm 2 thành viên thuộc đoàn thủy thủ của Miss Fortune. Đầu tiên thì chúng tôi đến nhà của patio Graham. Tuy nhiên trong nhà không có ai và còn có vết cửa sổ đã bị phá. Ở phía ngoài cửa sổ thì chúng tôi tìm được một chiếc huy hiệu của băng mắc câu lởm chởm, băng đảng của Gamblank lúc trước. Chúng đã bắt cóc anh ấy và chúng tôi phải đến nhà kho của băng mắc câu để cứu Graham. Tuy nhiên trước đó chúng tôi sẽ qua nhà của thành viên còn lại thuộc thủy thủ đoàn, đó là Isabel. Không phá được cửa luôn. Lấy tấm ván. Đặt tấm ván. Trong khi Miss Fortune đã nói hãy kích hoạt khả năng dò tìm kho báu cô ấy, khả năng cho các bạn nhìn thấy con đường bí mật và các vật phẩm hữu ích. Ôi, cần phải Miss Fortune mới nhìn thấy con đường này à? Wow. Chắc là cần Miss Fortune mới nhìn thấy đường ha. Đặt ván ạ. Cái đặt ván này thì có gì chứ? Toàn thử thách trí tuệ của mình ạ. Đây sao ra? Cười vậy luôn. Sau đó chúng tôi lên thuyền đến nhà kho của băng mắc câu lởm chởm. Càng ấy. Trời. Một loại vũ khí hack tech. Chạy nhanh quá. Chúng tôi phải vừa di chuyển vừa né khỏi tầm bắn từ xạ thủ của đối phương cũng như tiêu diệt kẻ địch. Sau một hồi thì cũng tới được chỗ của Graham. Lại phải bem nhau với hai thằng này. Không kết thúc trong hòa bình ạ. So many fools, so little time. Another notch on my gun. Rồi có lấy 1.600 máu rồi. Quải thế. Rồi không để ý là cho Yasu vào làn rồi. Ngu đần rồi. Lúc đầu mình bắn yêu con nào ấy nhỉ?
À lúc đầu mình đã bắn như con nào đâu. Sao không đánh được à? Miễn nhiễu làm choáng, tăng tỷ lệ chí mạng. Đâu thì nhở? Bắn họ yếu đến thế à? Got what you deserve. Now, the fun part. Bắn 1 được 2 có đánh nhiều à? Nhưng mà tôi có bắn 1 được 2 đâu. Tôi đã bắn 1 được 2 đâu. Nãy là tôi bắn cái lan lan mà. Mấy thằng này to con thôi mà chả khỏe gì cả. Một 190 sát thương. Trâu ấy. Con có khác. Can you feel the wind? Chất cái nghe có can you feel the wind nữa. Cái gì? Chạy con này mà. What? Thằng giáo sư bị ngố à? Hay bị khiêu khích vậy? Winds stand ready. Forgive me. Mày có cốt truyện không mà có chứ? Bị choáng à? Ôi, 4 lốp. Xong rồi. Yasu rồi xong. Good try. Tiếc ở sân tự rồi đánh xong rồi thua lại cáu ạ. We've been waiting for you, Captain Fortune. This your crew? Guess so. Ui. Chợt. As promised, one magnificent ship. That is a mighty vessel. Does it have a name? I haven't gotten around to naming her yet. She was recently acquired. Care to do the honors? Really? Oh, but I couldn't. Brom is not so good at naming things. Come on, first thing that comes to mind. The charming lady? Brom, you lady killer. Excuse me? The charming lady. I like it. All right, people, listen up. This isn't a pleasure cruise, so don't get too comfortable. We've got a harrowing to stop. I've got a washed-up Reaver King to kill. And remember, from here on out, it's Captain Fortune.
Aye, aye, Captain. This is gonna be a long trip. Sau đó sao? You have potential, but you are a wild boy. A tempest that must be tamed. Yasuo, remember all I have taught you. Master, I never should have abandoned my post. Yasuo, what have you done? Have you no honor? Hyone, you're mistaken. This wasn't me. I was only gone a short while. You further disgrace yourself with these lies? Our master bears wounds. Only your blade ran down. Brother, please let me through. No. Kể ra câu chuyện thật sự về Yasuo. Tại sao thầy nó lại chết này? A haunting melody. Don't let me stop you. I prefer not to have an audience. Ah, yes, the lone swordsman. A classic tale. Độc hành. I was seeking some quiet. Alawi and the others speak highly of your skills. Are we still talking about my music? We don't know each other yet. But if you're as good as they say, I could use a man like you. A man like me. Sometimes my enemies need convincing. That blade of yours would help certain negotiations. I already work for someone. Right, the missing girl. Whatever she's paying, I promise my terms would be sweeter. I swore I would protect her. And I'll keep my word. Even if it leaves me poor as a beggar. Or dead. You remind me of a saying I once heard. Fear the warrior who has been disgraced. He will set pride before reason, redemption before life. It's Ionian. I know it. Yeah. Don't talk to me about disgrace. I was talking about redemption. I don't care what you did, or about your past. My offer stands whether you find your girl or not. But for the record, I hope you do. Enjoy your solo. Hay vãi nổi thế. Wow, your sailing improves. You are still on board. Ha! Yes. And the water is still outside the ship. Then, what troubles you? You worry for your people. Yes. Rome has vanquished many foes. But what my people face now, this sickness, it cannot be stopped with fist and shield. I admire your strength. Yes, it is one of Brome's most admirable qualities. In Buru culture, we respect those who take what they want. Strength is a tool that allows us to live in the moment. And I suppose we are having a moment now? Yes. One we could have below deck. What? Yes, Brome would love to continue discussing the Buru religion. But with the sea, the ship's rolling deck, Brome is afraid to take his eyes off the horizon. Oh dear. You must forgive me. When Brome is sick, it is a mighty storm. An avalanche of... Oh, please excuse me! Bram cũng bắt vãi rồi. I like it. Xít thì được. Thảo luận. Really? I need to remind you to knock?
We have unfinished business. Yes, that's why you're on my boat, heading towards the most dangerous place in existence. What more do you want from me? Sarah, I can tell you are hurt. I'm hurt? Oh, yes. Gangplank still lives. Sure, this is obviously not great news to me. But we're going to kill him properly this time. And then I'll feel better. I know his deeds were unforgivable. But I want to make it clear that my priority is not Gangplank's death. It is to stop this harrowing. But Gangplank is causing this harrowing. You saw it in a vision yourself. Sarah, I am bound to the Mother Serpent. She has plans for all of us. She needs me to save Bilgewater, but she didn't give me specifics. I must put the goddess first. Không muốn I giết ông Plank don't đâu know ấy. how that will affect our mission, but we do not have the same goals. I try to respect your beliefs, Alawi, and maybe your intentions are pure. But he killed my mother. I know. The goddess will send me another sign soon, I am sure. But until then... Thủy What quái the à? hell? Above deck, now! Captain, there's an angry giant headed right for us. Ồ, Pai mà cưỡi con thủy quái thì chất nhỉ. Shit. All right, let's blow off some steam. Đánh với cả thủy quái luôn ạ. 4.000 máu. Holy cow. Không thiết rồi. Ui, cái gì đây? Đau thế. Luôn. Ui, bắn 800 kìa. Đi vô tun. Gánh vãi cả nồi. Got my finger on the trigger. Tụi bắn phê thế.
Xe phụ cũng chẳng đau. Đau thật đấy. Khối 2 của Minh Phong Thu này tăng tỷ lệ chí mạng và hồi phục năng lượng ha. Đúng một khi sắp chết rồi. Nice. Thuyền buồm đồ chơi nữa. 200 kinh nghiệm luôn. Mỗi con lên một cấp luôn à? Sợ nhờ. À nó chia đều ra. Lạnh. Keep fighting. This mission will not end here. Not against this thing. Bye. Sợ ngầu ấy rồi. You, the priestess from the docks. You put the new voice in my head. I tested you. Yes. The Mother Serpent deemed you worthy. Worthy. The dark comes. You swallow everything. You made them stop. So, your coming is no coincidence. The Blood Harbor Ripper. My prey calls me that. My name is Pike. You brought the Blood Harbor Ripper onto my ship? I'm starting to reconsider our arrangement. Sarah Fortune, I know your name. You've killed a lot of good men. Chất đấy. I'd be doing the world a favor by gutting you right here. Sarah, he is chosen. Well, make better choices. I have seen the truth in the deep. Blood in the water. And on my list, one name burns. What name? Gangplank. The deep demands his blood. The fool has made powerful enemies. A whole ship full, it seems. I know a weapon when I see one. That I can use. So long as it doesn't gut me in my sleep. What do you say? Your terms are acceptable. For now. This has been a very exciting voyage. Quân đảo phóng đến. Chắc là biến thành quái hết à? The pain, the suffering, delicious. Race, what are you doing? This wasn't part of our plan. Gangplank, you knew my nature when we made our alliance. These souls strengthen my magic. And besides, this island is loyal to your enemy, Misfortune. These fools abandoned you at your darkest hour. Now, they feel your triumphant return. Well, the crown is buried in Bilgewater, like you asked. Excellent. Even now it draws the black mist. Soon, it will expand my reach to the city itself. What of the Buru artifacts? I have them all here. Then let us return to my domain. The ritual can finally begin. All this for Bilgewater. When this demon's done, I hope there's still a city left for me to rule.
We've arrived. The Shadow Isles are even more frightening up close. The black mist will be strongest here. Goddess only knows what we shall face. Steel yourselves. Despite the dangers, we must focus on finding Gangplank, no matter the cost. One man can be killed as easily as another. Why the concern? I already killed this man once. Chọn tột độ của PYKE cấp 14 lận. Bay máu 6 lốp 8. Có nhờ. Ai, con iLoda thì cùi quá rồi. Con giao su khỏe vãi lìn ấy. Thề. Nhưng mà PYKE đam còn to hơn cả giao su này. 592 đam này. Chắc là phải bỏ MF rồi. Vẫn phải có tăng. Sao? Trong này có gì không? Wow, huyen này. What's this? A seal. A powerful one. Magic is kind of your thing, right? So this is no big deal. Magic? Do not tempt my anger, Sarah. My knowledge flows through the goddess. This ward is something else entirely. A twisted power. Something we should get used to seeing, I suppose. I can try to break the barrier, but it will take time. Time is one thing we don't have. Can't I shoot it? If you'd care to try, by all... The deep. It calls to me. The deep? Chỉ được đường khác à? From PYKE có khả năng lặn qua các sông tràn dưới mặt nước bằng kỹ năng nội tại hầm lặn mất tăm. Sau khi lặn bay bị tách khỏi đội thì hãy cẩn thận khi giao chiến với kẻ địch. Đôi khi cách tốt nhất là tận dụng địa hình để tránh nguy hiểm. Ok. Uầy, có nghĩa là con PYKE lặn một mình. Wow. Kiểu lặn xong mở cửa ấy nhỉ? Phải chiến sử Gangplank chứ đã chiến vãi cả nồi ạ. Cái này vô hiệu hóa phong ấn trên cánh cổng. Ok. Dễ thế à? Tự nhiên không cái lỗ nước, tự nhiên lại vô hiệu hóa luôn. My goddess found him worthy. Bà này bây giờ có lý do để tin vào PYKE rồi. Trước là nghi ngờ lắm mà. Ok, độ. Có quái luôn. Những cái hỏa tinh là sao? Ôi, gia su là bị đấm đau quá ạ. Phân ly phép thuật xuất huyết. Hữu ích hỏa tinh. Phân ly phép thuật. Kẻ địch bị xuất huyết ở đâu nhỉ? Chí mạng lên một kẻ địch xuất huyết này. Thế thì PYKE cần gì lên chí mạng nhỉ? Nếu mà đã đánh xuất huyết ấy. Công nhận không? Ui, chí mạng 5 lốt luôn kìa.
kiểu tỷ lệ chí mạng chỉ có tác dụng với cả nếu mà các bạn không đánh xuất huyết. Very kind. Tàng hình của này ngon này. Here, for you. Ui, chém phát chức luôn kìa, còn chưa hết đam. Sợ thật, vai tàng hình này. Ôi thắng luôn thôi. Feel winds roar. You make the thrill your crowd. Vai chọc phát là nó chết à? Căng đấy không? Đây này. Nếu những cuốn sách được lấy ra theo đúng thứ tự, nó sẽ mở cánh cửa gần đó. Phép phù thủy và bạn. Bình nguyên thiên điểu khảo sát về động vật hoang dã ở Suriman. Phải là Surima chứ nhỉ? Lấy cuốn bản thể và bản chất một luận thuyết. Lấy cuốn niên giám bí ẩn. Ôi, hại não thế. Cái này là gợi ý. A giữa các chữ B, C thứ ba, thiên nhiên được ưu tiên trên hết. A ở giữa chữ B, C là cái thứ ba và nature đầu tiên. Đó. Thì quyển sách có chữ nature ở đây chứ không phải quyển này wildlife đúng không? Đấy. Sau rồi đến cái A. Đó. Xong rồi cái C là cái thứ ba. Và cuối cùng là chữ B thì vẫn sẽ đảm bảo điều kiện là hai quyển sách kia nó ở giữa. Giải đấu khó thế thì phần thưởng phải to lắm nhỉ? Cống phẩm view mo, giáp vai nhà thám hiểm, đúng đồ luôn. Sân bước thành tinh. Thế cách bọn nó làm mấy mọi thứ lơ lửng hay thế nhỉ? Gì đấy, đi vào bụi à? Né quái à? Ok. Tôi đoán được cái bụi rậm có thể ẩn mình từ đoạn đầu rồi. Vẫn nhặt được đồ luôn à? Bụi vẫn nhặt được đồ luôn. Thế nhặt cái hòm còn lại thì phải làm như nào? Vì 7 tiền á. Ui, phải đánh với bọn này là đánh 3 con một lúc ấy. Ui, không phải đâu, đông vãi cả nồi. Ở dưới này còn có một cái dương nữa. Ui. Kỹ năng lẩn trốn thượng thừa. Chui ra tôi. Áo khoác bạo huyết đây ôi. Yasu. Áo khoác bạo huyết. Đồ hiếm luôn. Dễ trúng sát thương phép nhưng tăng tỷ lệ chí mạng à? Hay à? Tất nhiên là mặc rồi. Hề phù phép luôn cho nó luôn bây giờ chứ lại. Áo khoác công nhân bến tàu ở trong ghép à? Vòng cổ quý tộc này cộng nhiều sức bền đấy.
Cộng 36 sức bền cho Brom. Trông khó đấy nhở. Vào đường còn không ra được nữa hả? Đủ. Ở đây còn có mẩu sách cơ. Làm sao chặt được cái quyển sách này? What? Móc nó vào đánh nó à? Quay lưng là nó không thấy, có thấy các bạn, nhìn nhá, nhìn nhá. Nhanh như cơn gió. I'm fast as fuck boy, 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 boy. Chúa nhanh bằng anh thì chết. Hội người mù Việt Nam. Đấy là hội người mù Việt Nam cái gì ạ? I'm fast as fuck boy, boy, boy. Dễ. Tưởng gì? Mày ơi, biết mày là không được đi bất kỳ đâu, không theo bố mệnh nhưng không tìm được nó, không tìm được nó đâu hết. Hứa tìm nó. Hỏi xem bùa ở đâu ạ? Trong rừng hình như có cá, hình như có đá, cây cối và nhện. Nó ở đâu nhỉ? Giá mà mình không biết luôn à? Chỉ biết là chiếc bùa hộ mệnh ở trong khu rừng này, một nơi có nhiều nhện. Nơi có nhiều nhện à? Chắc là ở đây, trong này. Ok, lấy được bùa hộ mệnh rồi. Lại có diện siêu to khổng lồ. 3.000 máu à? Chưa kinh lắm, bình thường. Tăng tốc, tốc độ đại phong kích. Đau thế là choáng luôn à? Mất cả làn luôn, fuck man. Làn sức mạnh đại phong kích. Đau lắm mà, con điện này trông chạm mạnh lắm. Chỉ sợ nó đập chết Yasu luôn, nó Yasu giấy quá. Yasu đúng kiểu có đam không có thủ luôn ý. Hay là cân bằng hay là sức mạnh thì cũng thế. Sao không được vậy?
Can you feel the ice? The end is here. Chặt chối. Chém chết hết, cần hết luôn. Lại gọi con điện mới à? Cũng đoán được. That's how we do it. Xong rồi. Con điện cùi này. Điện cùi. Mỗi con nhện cùi đấm luôn này. Ôi. Đấm. Face the tempest. Swift like vengeance. And forgotten. Khiên hầm mộ nhật thực luôn này. Nhưng mà cái đam cho bờ răm nó không quan trọng. Gì ấy? Đây là phải đánh tiếp. Ai à. 4 con nhện à? Swift like vengeance. Chứ cái làn hồi máu là khỏe à? Điện có nhiệm vụ bounty á. Không biết đâu, cũng chẳng quan tâm lắm. Face the tempest. Nghìn à. No joy in victory. Đây, giao cho nó cái dây chuyền. Giáp vai thép đen. Thế mà tưởng không được gì. Xong, hoàn thành khám phá quần đảo bóng đêm. Mau cay. Corruptors! Oh shit. What? Where? Show them to Brom. You, defilers of the grove! Ah, majestic tree creature. There is a mistake. We... You go no further. Tarnish these lands no longer. This tree is very loud. I like that.
Saplings shall rise where your corpses rot. Càng thế. Ba con kia các bạn thích đổi lại dùng lúc nào thì dùng kiểu chiến thuật ấy. Thế mới gọi là game chiến thuật chứ. RPG turn based chiến thuật. Drink deep what magic remains. 4.000 được à? Càng ấy. Trăm 31. The forests need me. Chồi non ạ. Thì đấy, chồi non nổ mỗi lượt cái 266 sát thương lên một hướng ngẫu nhiên và đặt vốn víu. Ma pháp nhẹ cây hồi cho bản thân 251 máu mỗi lượt. Chồi non này có giết được không ta? Từ từ á. Không giết được à? Căng nè. Rivers coming. Quên phải đánh đại phòng kích. Chỗ đó này cũng bị khiêu khích mà. Con này còn bị xuất huyết không nhỉ? Không bị xuất huyết đâu hả? Còn một đám đầu không biết có tay được không? Stand ready. Xong. Một máu. Ari. Maokai, stop. Must be made pure. They are poison. I am suffering. They are not the enemy, ageless one. Ari. How? And why? Yasuo, you found me, even here. I see my choice was a wise one. Perhaps. But was mine. Speak of the outsiders, Ari. You know them to be friend. I know one of them. Evastaya. That's who you were protecting? She hired me as protection. That obviously wasn't necessary. Why did you leave without telling me the truth? The truth wasn't yours to know. My search is mine alone. I thought you were in danger. You had my help, but you chose to fight through Grey Harbor alone. It is not wise for me to stay in one's company for long. I could sense your potential. It's why I sought you out, and why I had to leave you. Boy, I hate to interrupt, but we aren't here for touching reunions. Or awkward ones.
Then why are you here, if not to disrupt the grove? We're following someone. His name is Gangplank. The one who disturbs the mists. What does that mean? Gangplank is manipulating the Black Mist? That's impossible. Do you truly believe it impossible, human? Damn it. I came to the Shadow Isles seeking Gangplank as well. He brought an artifact of my people here. But when I arrived, I learned that he serves a greater evil. Thresh, the master of the Black Mist. It is worse than we feared. Thresh has a fortress here. Gangplank must be inside it. Wicked spirits? Deadly mist? This was a great kingdom. What happened here? This grove was sacred. An oasis of life, surrounded by choking death. The last bastion against encroaching shadow. Now, it too shall succumb. How could this happen? Show them, Ari. Before the ruination, the Blessed Isles were a land of beauty and wonder. Surrounded by a magic white mist, the islands were hidden for many ages. Maokai roamed freely, as old as the islands himself. He plunged his roots into a blessed Trắng luôn, spring không nhìn deep thấy below đâu. the land, growing many saplings with their powerful waters. The land was blanketed by trees, emerald tops as far as the eye could see. The blessed waters nourished all. Then, the humans came. At first, they thrived, though Maokai was wary. For many years, the humans lived peacefully on the island, some even communing with him and being shown the secret of the blessed waters. Many years later, the soldiers came. Maokai sensed something was terribly wrong. They sought the waters of life, having heard rumors of their healing powers. And finally, the ruination. Fueled by greed and pain, these soldiers and their king unleashed a black mist upon the island. In an instant, a massive explosion rolled over the island, and the black mist devoured everything. Maokai absorbed what blessed water he could, but was forced to act. He fought off the shadows, seeking refuge. But now, the Shadow Isles are all that remain. And Maokai holds on to what little hope he can, fighting to push back the mist. Thế rồi. You are a protector. I was, with free reign to roam the island. Now, the mist creates walls, impassable barriers that even I cannot penetrate. Your power is immense. Do you hold back? The one you seek, Gangplank. He stirs the mist. It appears more dangerous, even more nightmarish. It moves where it should not. That doesn't answer my question. I am held back, Deep One. My roots, which once drank of the blessed waters beneath the Shadow Isle's surface, are now absorbing the black mist. It has invaded the vaults below. Blessed water? Guardian friend, might Brom find some in these vaults? No. The wells have run dry. What blessed water remains now courses through my leaf and root. You are certain? Brom swore an oath to return to his village with a cure. Brom never tells a lie. What water remains in the vaults will surely be tainted. The black mist will see to this.
With the help of his friends, Brom can find a way to cleanse it. We must try. That is, if any water exists at all, tainted or otherwise. Should I discover any, and you still live, I will share it. Bastaya, you head to the vaults. Why? I am in search of something. Some information. You could have told me that before. If you must know, I seek knowledge about my ancestors. My tribe, the Vasani. Wouldn't they be back in Ionia? I have never met them. But long ago, before the ruination, the Vasani came here. We are going to the vaults as well. We must free Maokai's roots and clear the path forward if we hope to catch Gangplank. Ah, how convenient. Allow me to keep my word. We're coming with you. Yasuo, you've seen my powers, but you haven't seen everything I can do. I've had mortal allies, friends, before. Being close to them, I hurt them. If I learn about my tribe, I will learn more about myself and my magic. Until then, it's safer for you if I travel alone. Our meeting again was not chance. There is a reason. We are coming with you. All right. Until we have each achieved our goals. When that time comes, we walk new roads. Alone. Then it is agreed. Perhaps you are here to cleanse rather than corrupt. Tread lightly, small ones. Rồi, có đi vào team.